Kính thưa quý vị, để bắt đầu phần khai mạc, chúng tôi trân trọng kính mời toàn thể quý quan khách đứng dậy nghiêm chỉnh làm lễ chào quốc kỳ. Ladies and gentlemen, beginning of the Moon Festival ceremony, we would like to invite everybody stand up to salute our national anthem. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ bắt đầu. The United States of American National Anthem, quốc ca Hoa Kỳ. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight on the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof to the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet waves for the land of the free and the home of the brave. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. The Republic of Vietnam National Anthem, quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Thành công sẽ tới quốc gia đến ngày giải phóng, đồng lòng vì sinh cái gì thật thơm, vì xây hai quốc dân cùng sống qua cái bên, làm sao cho cuộc sống từ nay luôn vững bền, tự cho ơi đây trên đường cao, phù nước với màu đào cái phong, nói rằng nước biên phải cần danh huy người công dân ta, xem tâm trí cùng trang quyết chiến đấu làm người lao nhân vang tiếng người thương ta cho đến muôn đời. Công dân ơi, hồng yên dân tươi, công dân ơi, mau làm cho cõi bờ thoát cơn tàn phá, vẽ vang và dòng sức danh vì nhân dòng sông lá hồng. Một phút mặc niệm, moment of silence. Một phút mặc niệm để ghi nhớ công đức tiền nhân, các anh hùng dân tộc vì quốc vong thân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến đồng bào và chiến sĩ đã hy sinh trong công cuộc chiến đấu bảo vệ tự do. Và sau hết, phút mặc niệm để tưởng nhớ đến hàng vạn đồng bào chúng ta kém may mắn trên đường tìm tự do đã gửi thân tại vùng biên giới và trên sóng biển mênh mông. Phút mặc niệm bắt đầu. Chấm dứt. Trân trọng kính mời
quý vị an tọa. Ladies and gentlemen, please sit down. Sau đây, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu cô Lê Văn Thanh Mai, được Christine, MC trong chương trình Tết Trung thu ngày hôm nay. To continue, I would like to introduce to Mr. Miley and Christine for the Moon Festival night. Dạ vâng, cảm ơn chú Tạo. Và thưa quý vị, Thanh Mai cùng với lại Hoa hậu áo dài Việt Nam 2016, Christine Phạm rất là hân hạnh được làm MC trong chương trình hôm nay và xin được chào đón tất cả quý vị đến với chương trình lễ hội Trung thu năm nay. Hello, we would like to welcome everybody to the Moon Festival of 2017. Thank you so much for everyone to come out tonight, especially to the city of Glendale and the mayor. Thank you so much. Và thưa quý vị, ngày lúc nãy là quý vị nghe hai bé, nhất là bé Kristen Đặng, năm nay bé 10 tuổi, bé hát quốc ca Hoa Kỳ và bé là người đề nghị xin được hát trong lễ Trung thu năm nay. Một tràng pháo tay cho bé Kristen Đặng, và bé cũng là con gái của chủ tịch cộng đồng Đặng Thế Thương. Cũng như là bé này là bé Nam-Phuong, tên after Hoàng hậu Nam-Phuong nổi tiếng ở Việt Nam, là con gái của cựu thủ quỹ cộng đồng Thùy Ngọc. Bé mặc dù chưa có hát thuộc lòng được cái bài quốc ca ở Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà chắc chắn năm sau bé sẽ thuộc lòng. Và xin quý vị một tràng pháo tay cho hai bé Nam-Phuong và Kristen Đặng. Thank you. Thank you. Và kính quý vị, liên tục chương trình của chúng tôi ngày hôm nay thì chúng tôi bắt đầu nó cũng hơi trễ, thành ra chúng tôi sẽ cố gắng là run cái chương trình thật là nhanh. Thì tiếp theo bắt đầu một cái event nào thì chúng ta cũng có cái người gọi là cái người chủ lễ, người chủ ban tổ chức. Chúng tôi xin hân hạnh chào đón cô Nguyễn Nam-Phượng, Phó Chủ tịch Ngoại vụ của cộng đồng, cũng là trưởng ban tổ chức lễ hội Trung thu năm nay, gửi lời chào mừng tất cả quý vị cũng như đọc diễn văn khai mạc. Xin mời cô Nguyễn Nam-Phượng. We would like to proceed with the program for the welcoming speech by our External Vice President, Ms. Nam-Phuong Nguyễn. Thank you. I know her. All right, good evening, ladies and gentlemen. My name is Phuong Nguyen, and I am the Vice President of the Vietnamese Community of Arizona, as well as the committee chair for tonight's Moon Festival. On behalf of the organizing committee, I would like to thank you everyone for joining us tonight for the celebration at Glendale Murphy Park, and special thanks to the city of Glendale for allowing the Vietnamese Community of Arizona to utilize this beautiful park for tonight's festival. We are very honored and privileged to be working with the city of Glendale, and will strive to continue to contribute our efforts to the city. The annual Moon Festival, also known as the Mid-Autumn Festival, highlights the traditional culture of Vietnam in regards to the legend of the moon. It is typically celebrated during the 15th of August, according to the lunar calendar, with traditional elements such as dragon dancing, lanterns, moon cakes, games, and activities for children. Although there are many variations to this legend, it can be observed that the shadows on the moon depicts a lonely gentleman sitting underneath a tree. According to the ancient Vietnamese legend, it tells the story of how a man, also known as Chú Bội, acquired a sacred tree, and due to a mishap was sent up to the moon along with the tree. Every year during the Lunar Moon Festival, children light colorful lanterns to help lead him back down to earth. Tonight, the Vietnamese Community of Arizona would like to extend this ancient tradition to our guests and community friends. We offer many ethnic elements of Vietnamese cuisine, including snacks, beverages, vegetarian and non-vegetarian food. We also have many games and rides for the children, such as the bounce house, train ride, pony ride, face painting, free balloons. And we're gonna have a fun night of entertainment with performances from our local artists, including performances from our community friends.
And if you haven't done so, we also have a table that's passing out free lanterns and candies, and also an informational brochure about the Moon Festival. And the Moon Festival tonight would not be successful without the help of our gracious volunteers, local organizations, sponsors, and the committed effort of our organizing committee. So before I conclude, I would like to introduce the members of our organizing committee. And I know some of them are up there helping out. So we have, first off, the president of the Vietnamese Community of Arizona, Dr. Kevin Dang. And we have Secretary of the Vietnamese Community of Arizona, Dr. Nguyen Huynh, and I think she's up there helping the vendors. We also have the Treasurer of the Vietnamese Community of Arizona, Go Minh Thu. She is at the informational booth right now, passing out information. And part of this, we have the Chief Editor and Publisher of the Beat Lifestyle magazine, KKAT-IPTV, who is the host of the show tonight. And we also have Go Yung Chung, who is going to be in charge of the Children's Talent contest tonight. And our technical support, Anh Tui Ma, which I'm not sure where he's at right now. But all these individuals have put in much of their time and effort to create this festival tonight. And I want to thank you everyone for attending. And I hope everyone will get a chance to enjoy the food, the games, the vendors, and the entertainment tonight. Thank you. Thank you, the event chair, Dr. Nam-Phuong. Và kính thưa quý vị, sau đây thì chúng tôi xin mời ông Chủ tịch Cộng đồng Đặng Thế Khương có vài lời với tất cả quý vị quan khách chúng ta. Và đặc biệt là ngày hôm nay thì Chủ tịch Cộng đồng có một cái tin rất là vui để chia sẻ cùng với chúng ta. Xin mời anh Thế Khương. Cảm ơn thầy mời. Again, we would like to invite Dr. Kevin Dang, our Vietnamese Community President, to say a speech. Thank you. Thank you, ladies. Ladies and gentlemen, Dr. Nam-Phuong, she is also a pharmacist, and she is the Vice President of the Vietnamese community. We have worked on this program for 6 months long, and Dr. Nguyen was assigned as a chairperson of this event, and she has worked tirelessly for the past 6 months, making sure that everything is going smoothly. So please give her a big round of applause again. And if I may deliver my speech in Vietnamese, and then I will translate the content in English afterward. Kính thưa quý đồng hương, các bậc phụ huynh, kính chào tất cả các cháu thiếu nhi, các em học sinh, sinh viên. Trung thu là Tết cổ truyền của thiếu niên và nhi đồng Việt Nam. Hàng năm, cứ đến rằm tháng 8 âm lịch, các em thiếu niên và nhi đồng Việt Nam khắp nơi trên toàn thế giới tụ họp sum vầy vui chơi và ca hát dưới ánh trăng rằm của mùa thu. Trung thu năm nay diễn ra trong bầu không khí tưng bừng và nhộn nhịp. Thay mặt cho Hội đồng điều hành Cộng đồng Người Việt Quốc gia Arizona, Thế Khương xin gửi tới toàn thể các em thiếu niên nhi đồng, tất cả các quý đồng hương có mặt trong ngày hôm nay, lời chào nồng nhiệt nhất. Chúc cho các em đón Trung thu năm 2017 thật vui tươi và thấm nồng tình đoàn kết, và cũng xin chân thành cảm ơn các nhà hảo tâm đã đóng góp và ủng hộ tài chánh cùng rất nhiều những phần quà đầy ý nghĩa cho các cháu thiếu nhi. Kính thưa quý đồng hương, công tác xây dựng cộng đồng là nhiệm vụ chung của người Việt đang sinh sống ở Arizona. Nhân đây, Thế Khương xin chào và trân trọng giới thiệu các vị hội trưởng hội đoàn đã chung tay góp sức cùng các anh chị em trong hội đồng điều hành tổ chức lễ hội Tết Trung thu 2017. Ông Nguyễn Ngọc Sản, ông Nguyễn Văn Tạo, ông Nguyễn Ngọc Anh, ông Nguyễn Ngọc Xuân, ông Nguyễn Văn Ngàn, ông Nguyễn Ngọc Thạch, ông Nguyễn Ngọc Lân, ông Lất Kim Nguyễn, ông Trần Thế Hưng và ông Thuận Lê. Trong không khí tưng bừng của Tết Trung thu, các thành viên trong hội đồng điều hành Cộng đồng Người Việt Quốc gia Arizona không khỏi bồi hồi xúc động và hứa sẽ cố gắng hết mình để cùng nhau chung sức chung lòng cùng với các vị hội trưởng hội đoàn, thành viên trong ban quản trị
hàng năm tổ chức Tết Trung Thu tốt hơn và khang trang hơn cho các em thiếu nhi, vui Tết Trung Thu với tinh thần vui tươi và phấn khởi. Người Việt Nam chúng ta đã sinh sống lưu vong trên vùng đất Arizona hơn 40 năm, và Tết Trung Thu là lễ hội được cộng đồng người Việt quốc gia Arizona tổ chức hàng năm trong 40 năm qua. Đặc biệt năm nay, vị thống đốc Arizona Doug Ducey đã chính thức tuyên bố và công nhận ngày rằm tháng 8 hàng năm là ngày Tết Nhi đồng của trẻ em Việt Nam. Thế Khương xin tất cả quý đồng hương cùng toàn thể các em thiếu nhi, học sinh cho một tràng pháo tay để đón chào vị đại diện văn phòng thống đốc Doug Ducey, Attorney Barry Wong, nên trao tặng văn bản của thống đốc Doug Ducey. Ladies and gentlemen, our community has been established for 40 years. This is the first year that our Moon Festival is officially proclaimed and recognized by Arizona Governor Doug Ducey. And with honor, I'd like to introduce to the crowd and the audience Attorney Barry Wong from the Office of Equal Opportunity. Attorney Barry Wong, if you could come up and present the proclamation. Thank you, Dr. Dang, for the warm introduction and welcome. Ladies and gentlemen, it's an honor for me to be here today representing our Governor, Doug Ducey. He asked me to represent him today to present his message in the form of a proclamation in support of this Moon Festival tonight. Before I read his proclamation, I just want to share with you that Governor Ducey has made it clear that an important policy for him is that the state has opportunity for all people, opportunity for all, regardless of background, race, heritage, gender, age. It's a state for everybody. And today, with that policy, it's an honor for me to present Governor Ducey's message. Just reading from this proclamation. Whereas Vietnamese Children's Moon Festival is an annual event celebrated by peoples of Vietnamese heritage throughout the world on the 15th day of the 8th lunar month. Xét rằng Tết Trung Thu là lễ hội dành cho trẻ em Việt Nam, được tổ chức vào ngày rằm tháng 8 âm lịch hàng năm. Whereas during the Vietnamese Children's Moon Festival, the harvest moon is at its greatest distance from Earth, thus appearing brighter and fuller than at any time of the year, symbolizing fullness and prosperity of life. Xét rằng trong dịp Tết Trung Thu của trẻ em Việt Nam, nhờ ở vào vị trí thuận lợi trên bầu trời, nên mặt trăng sáng và đầy đặn hơn so với những ngày rằm khác trong năm, là biểu tượng cho sự sung túc và thịnh vượng. And whereas historically and predating children as the focal point of the Moon Festival, the event was a celebration of the harvest of crops. Xét rằng ngày xưa người nông dân tổ chức lễ hội trăng rằm để ăn mừng vụ mùa đã hoàn tất. And whereas the Moon Festival is celebrated by Vietnamese children worldwide with fascinating lion dances, delicious moon cakes, and displays of lanterns in different forms, shapes, and colors. Xét rằng trẻ em người Việt khắp nơi trên thế giới mừng Tết Trung Thu với các màn múa lân đặc sắc, những bánh Trung Thu thơm ngon và tung tăng với các lồng đèn đủ màu và hình dáng khác nhau. And whereas according to Vietnamese legend, Chi Quoy is the most well-known character associated with Vietnamese Children's Moon Festival, and each year children light colorful lanterns on the full moon day to lead Chi Quoy's way back to Earth to join in the celebration. Xét rằng theo truyền thuyết của người Việt Nam, chú Cuội là một hình ảnh nổi tiếng đối với trẻ em trong dịp Tết Trung Thu,
và hàng năm các em thắp lồng đèn với nhiều màu sắc rực rỡ trong ngày trăng tròn để mời chú cuội về trái đất vui chơi. And whereas for nearly 40 years, the annual Vietnamese Children's Moon Festival has been celebrated by the Vietnamese Community of Arizona to promote and perpetuate Vietnamese culture and heritage in the state of Arizona. Xét rằng trong gần 40 năm qua, hàng năm cộng đồng người Việt quốc gia tại Arizona đều tổ chức Tết Trung Thu cho trẻ em để quảng bá và duy trì văn hóa và di sản của người Việt đang sinh sống trong tiểu bang Arizona. Now, therefore, I, Douglas A. Ducey, Governor of the state of Arizona, do hereby proclaim October 4th, 2017, the 15th day of the 8th lunar month, as Vietnamese Children's Moon Festival Day. Do đó, tôi, Douglas A. Ducey, thống đốc tiểu bang Arizona, trân trọng tuyên bố ngày 4 tháng 10 năm 2017, ngày rằm tháng 8 âm lịch là ngày Tết Trung Thu của trẻ em Việt Nam. Thank you. Signed by Douglas A. Ducey at the Capitol, Phoenix, Arizona. Thank you, Attorney Barry Wong. Thank Ladies and gentlemen, I just want to give you a brief history of this proclamation. Attorney Barry Wong, I had asked Attorney Barry Wong to assist us with the proclamation. And historically, the Vietnamese language with the accent marks and everything is not printed on the proclamation. I was very nervous because it may not be approved by the governor's office, but thanks to the help from Attorney Barry Wong, he had made it, and we now have the official proclamation from Governor Ducey. Thank you, Attorney Barry Wong. Thank you. And now I'd like to present this on behalf of the governor to Dr. Kevin Dan, who's president of the Vietnamese Community of Arizona. Vị chính khách đặc biệt kế tiếp Thế Hương muốn được trân trọng kính mời lên sân khấu là ông thị trưởng thành phố Glendale, Mayor Jerry Wires. Ông Jerry Wires và hội đồng thành phố Glendale đã luôn hết mình ủng hộ cộng đồng người Việt quốc gia Arizona và đã đồng ý cho phép cộng đồng người Việt quốc gia Arizona chúng ta tổ chức lễ hội Tết Trung Thu hàng năm hoàn toàn miễn phí ngay tại Murphy Park. Xin quý đồng hương cho vị thị trưởng thành phố Glendale một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nhất. I'd like to introduce a very, very best friend, God, mentor of mine, Mayor Jerry Wires. Okay, I'm done talking. No. Is this working? We're working. What a beautiful night. Get that all the way through. What a beautiful night to have an event like this. Earlier I was thinking maybe this wasn't quite as big as last year, but I believe with the crowds right now, I think you've actually exceeded last year already. I want to make certain that everybody understands how proud that I am, and I know my city, to be able to host this, to have you here at downtown Glendale. This is something that Kevin and I have been working on for 4 or 5 years now, trying to make certain that the Vietnamese communities are recognized and have that opportunity to celebrate your heritage. And we want other people to understand that. Kevin and I have really formed an incredible relationship. This is one of the coolest guys ever. I don't know if you folks really know how great he really is, but he's just awesome. And I'm so very proud to call him a very good friend. Thank you, Mr. Mayor. On behalf of the Vietnamese Community of Arizona, we are very grateful to have your cooperation and assistance in terms of providing us access for this
great, beautiful park. Thank you, sir. Thank you so much. Everybody have a good time tonight. Be safe. I can't wait for the Dragon Dance. Yes, thank you, sir. Thank you, sir. Ngoài sự hiện diện của ông Perry Wong và ông thị trưởng thành phố Glendale, Thế Hương xin trân trọng giới thiệu các quan khách ngoại quốc. Miss Farhana Shifa, candidate of Arizona State Representative. Mr. Rafael Ahmed, member at large, Arizona Executive Committee. Mr. Albert Lin, president of 4A, and representative from Phoenix Lions Club. Trong bầu không khí vui nhộn này, thay mặt cho ban tổ chức, Thế Hương xin chúc quý đồng hương cùng gia quyến dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và xin tuyên bố khai mạc đêm hội trăng rằm năm 2017, The Moon Festival. Let the Moon Festival begin with the Dragon Dance. Thank you.